ẩn chưa có lời giải đáng sợ nhất mọi thời đại kỳ một. Các bạn thân mến, trên thế giới này có rất nhiều bí ẩn nhưng chúng ta chỉ điểm qua một số bí ẩn tiêu biểu. Hãy sẵn sàng sởn da gà vì những bí ẩn chưa được giải đáp này sẽ là một trong những điều đáng sợ nhất bạn từng được nghe. Một, sự cố ở đèo Dyatlov. Vào đêm đầu tiên của tháng 2 năm 1959, 9 người đi bộ trượt tuyết đã chết một cách bí ẩn ở vùng núi thuộc nước Nga ngày này. Vào đêm xảy ra sự cố, cả nhóm đã dựng trại trên một con dốc, thưởng thức bữa tối và chuẩn bị đi ngủ, nhưng dường như có điều gì đó bất thường đã xảy ra vì họ đã không bao giờ được nhìn thấy lần nữa. Ngày 26 tháng 2 năm đó, đội tìm kiếm đã tìm thấy được chiếc lều bỏ hoang của nhóm người trượt tuyết. Chiếc lều đã bị xé toạc ra từ bên trong. Bao quanh khu vực là những dấu chân họ để lại. Có những dấu chân đi tất, có người đi một chiếc giày và có người đi chân đất. Tất cả đều hướng về mép khu rừng, nơi mà hai thi thể đầu tiên được tìm thấy. Trên người trần truồng không có gì ngoài đồ lót. Cảnh tượng mang dấu vết của cái chết do hạ thân nhiệt. Nhưng khi các nhà giám định y khoa khám nghiệm các thi thể, cũng như 7 thi thể được tìm thấy trong nhiều tháng sau đó, họ mới nhận ra hạ thân nhiệt không phải là nguyên nhân chết. Một thi thể có dấu hiệu bị một chấn thương tác động mạnh giống như là bị tấn công tàn bạo. Một người khác bị bỏng cấp độ 3. Một người nôn ra máu. Một người thiếu lưỡi. Và một số quần áo của họ bị nhiễm phóng xạ. Rất nhiều giả thuyết được đưa ra như dùng thuốc quá liều lượng, UFO xuất hiện, dị thường trọng lực. Gần đây, một nhà làm phim tài liệu đã đưa ra một lý thuyết liên quan đến một hiện tượng đáng sợ được gọi là sóng hạ âm. Là một âm thanh tần số thấp mà khi gió tương tác với địa hình có thể tạo ra những tiếng kêu có thể gây ra cảm giác buồn nôn, hoảng sợ, sợ hãi, ớn lạnh, lo lắng, nhịp tim tăng mạnh và khó thở. Hai, những âm thanh ghê rợn. Vào tháng 12 năm 2016, một sĩ quan CIA phải vào phòng y tế của Đại sứ quán Mỹ tại Havana với triệu chứng buồn nôn, đau đầu và chóng mặt. 2 ngày sau, 2 nhân viên của CIA khác cũng có những bệnh tương tự. Vào cuối năm 2018, con số đã tăng lên 26 người Mỹ và thêm 13 người Canada bị buồn nôn, mất thính giác, chóng mặt, chảy máu cam và các vấn đề về thiếu tập trung. Trong tất cả các trường hợp, các nạn nhân khẳng định họ gặp các triệu chứng trên sau khi nghe thấy tiếng ồn lạ tại nhà hoặc tại phòng khách sạn của họ. Có người nói đó là âm thanh cao vút, có người lại nói đó là một chùm âm thanh tập trung vào căn phòng của họ. Một số người còn khăng khăng rằng tiếng ồn giống như một viên bi đang lăn dọc trên sàn nhà. Điều này khiến các chuyên gia y tế thực sự bối rối. Các bác sĩ tại Đại học Pennsylvania, người đã kiểm tra một số nạn nhân và đưa ra chẩn đoán rằng đó là triệu chứng bị chấn động nhưng không tìm thấy dấu hiệu nào trên cơ thể họ. Có một câu hỏi được đặt ra rằng có phải chính phủ Cuban đã làm gì đó? Người Cuban kịch liệt phủ nhận rằng họ chịu trách nhiệm cho việc này và có nhiều người Mỹ tin vào điều đó. CIA cũng tuyên bố họ không biết bất kỳ vũ khí nào có thể gây ra những triệu chứng này. Trong khi nguyên nhân gây nên những chấn thương não trên vẫn còn là một bí ẩn, thì những hậu quả đã quá rõ ràng. Người Mỹ đã cắt bỏ 60% các nhà ngoại giao của họ khỏi Cuba và trục xuất 15 nhà ngoại giao Cuba khỏi Washington, D.C. Con tàu Ma Mary Celeste. Vào ngày 4 tháng 12 năm 1872, một con tàu của người Mỹ gốc Anh có tên là Mary Celeste được phát hiện đang trôi giạt trên biển Đại Tây Dương. Tất cả hàng hóa vẫn trong tình trạng nguyên vẹn ngoại trừ những người trên tàu đều mất tích không lý do. Trước đó, con tàu được thuyền trưởng Benjamin Briggs và 7 thuyền viên điều khiển.
bao gồm cả vợ của Briggs và cô con gái 2 tuổi của họ. Đồ dùng trên tàu đủ cho 6 tháng. Các nhà bình luận cho rằng chắc hẳn đã có một tình huống đáng sợ xảy ra. Tuy nhiên, trong sổ tay ghi chép hàng ngày của chuyến đi lại không ghi lại bất cứ điều gì bất thường, và bên trong con tàu, mọi thứ đều được sắp xếp gọn gàng. Trong nhiều năm, những giả thuyết nổi lên cho rằng đã xảy ra một cuộc nổi loạn, một cuộc tấn công từ cướp biển, hoặc tàu đụng độ với một con bạch tuộc khổng lồ hay quái vật biển. Nhưng trong những năm gần đây, các nhà khoa học đã phỏng đoán rằng khói bốc lên từ rượu trên tàu đã gây ra một vụ nổ do sự phản ứng của hóa học. Mặc dù không để lại dấu vết cháy nhưng cũng đủ khiến thuyền trưởng Briggs hoảng sợ và ra lệnh cho mọi người nhảy xuống xuồng cứu hộ. Khu vực 51. Khu vực 51 ở miền nam Nevada là một căn cứ quân sự của Mỹ. Sự tồn tại của nó không được xác nhận cho đến năm 2013, khi CIA bắt buộc phải xác nhận nó theo đạo luật tự do thông tin. Dựa trên bằng chứng lịch sử, khu vực 51 được cho là nơi quân đội Mỹ phát triển thử nghiệm máy bay và vũ khí. Tuy nhiên, sự giữ bí mật tuyệt đối xung quanh khu vực 51 đã làm dấy lên tin đồn rằng chính phủ Mỹ sử dụng nó để chứa những UFO bị rơi xuống và tiến hành các thí nghiệm trên người ngoài hành tinh. Các lý thuyết khác về khu vực 51 bao gồm nghiên cứu về du hành thời gian, nghiên cứu về sự dịch chuyển tức thời, các cuộc họp với người ngoài hành tinh, phát triển phương tiện kiểm soát thời tiết và các hoạt động liên quan đến chính phủ một thế giới mờ ám. Bản thân những lý thuyết này bắt nguồn từ đâu cũng là một bí ẩn như khu vực 51. Nhưng có một điều chắc chắn rằng mọi người đều hứng thú với những giả thuyết âm mưu này. Năm, bản thảo vô ý nịch. Bản thảo vô ý nịch là một cuốn sách khoảng 250 trang được viết bằng một hệ thống ngôn ngữ hệ thống chữ viết hoàn toàn không được xác định. Nó có nguồn gốc từ những năm 1400 và bao gồm các hình minh họa về các loài thực vật kỳ lạ, không giống như bất kỳ loài nào được biết đến. Bản thảo được đặt tên theo nhà buôn bán sách Ba Lan đã mua nó vào năm 1912. Chủ sở hữu đầu tiên của bản thảo này là George Barrett 1585 đến 1662, một nhà giả kim từ Prague, người đã cố gắng điều tra ra nguồn gốc của nó, nhưng không có kết quả. Bản thảo đã đổi chủ trong nhiều thế kỷ cho đến khi nó được mua bởi vô ý nịch, người cho rằng nó được viết bởi Albertus Magnus, một nhà giả kim, hoặc Roger Bacon, một nhà khoa học. Tuy nhiên, một số người tin rằng vô ý nịch đã tự bịa đặt bản thảo và lịch sử của nó. Tuy nhiên, hàng thế kỷ sau khi được phát hiện, nguồn gốc của bản thảo vô ý nịch vẫn không bao giờ được giải mã và vẫn mãi còn là bí ẩn.